tùy chỉnh thông báo trên đồng hồ Galaxy Watch 4 và Watch 5. Mở ứng dụng Galaxy Wearable. Chọn cài đặt đồng hồ. Và chọn thông báo. Chọn thông báo ứng dụng. Và bật ứng dụng muốn nhận thông báo trên đồng hồ. Chọn hiển thị thông báo điện thoại trên đồng hồ. Tùy chọn hiển thị cảnh báo khi không sử dụng hoặc đang sử dụng điện thoại. Chọn cài đặt thông báo nâng cao để tùy chỉnh thêm các tính năng theo nhu cầu.